Xin chào mọi người. Lâu rồi em không có làm movie và vì bận quá. Hôm nay em làm movie chia sẻ với mọi người là cách mình trồng cây su, cây trái su á. Thì à, chắc là nhiều người thích ăn trái su. Thì hôm nay em làm cách làm thế nào để mình có thể tự có cây giống tại nhà và trồng cây su tại nhà để mình sử dụng cho nó tốt ha. Hiện tại đang ở Canada thì đang mùa đông, đang có tuyết, nên là hiện tại bây giờ thì không có ai trồng cây trồng rau ở ngoài hết trơn á. Nhưng mà em vẫn chuẩn bị cây giống để cho đến mùa xuân thì cây sẽ sẵn sàng để ra ngoài trồng để cho kịp thời vụ để mà mình có trái. Thì cũng tùy theo loại nào mà mình thích sử dụng thì mình trồng ha. Hôm nay thì em chia sẻ trồng trái su. Thì em chia sẻ cách mình làm như thế nào để cho mình có cây giống tại nhà ha. Sorry, hôm nay hơi bị cảm chút xíu. Nói tiếng nó hơi nghẹt mũi, hơi khó nghe xíu nha. Thì đây là trái su. Chắc hẳn là rất là nhiều người biết trái su ha. Trái su xào ăn rất là ngon, tùy theo mỗi người thích hay không nữa. Thì em thì em thích ăn trái su lắm. Nhà em thích ăn trái su lắm. Trái su mình có thể mình xào chung với cà rốt nè, hành lá, tùy theo mình muốn thêm cái gì vô thì mình thêm. Ví dụ mình thêm bắp cải, cà rốt, những cái loại mà rau quả khác mà mình thích mình cứ thêm vào mình xào ăn thôi ha, chứ không nhất thiết là phải xào giống ai hay ăn giống ai hết trơn. Mình thích cái nào là mình cứ thêm vào. Thì bản thân trái su là đã ngon rồi, mình thêm cà rốt nè, những cái khác vô để cho nó thêm vị, nó thêm chất ha. Thì đây là trái su. Khi mua trái su thì mọi người hãy nếu như mình biết á thì mình chọn, còn không thì mình có thể hỏi cái người bán là mình chọn trái su nào cho nó già. Nếu mà mình chọn trái su mà nó quá non thì khi mình làm công thức có thể trái su nó sẽ bị úng hoặc là nó sẽ không mọc mầm, bởi vì nó quá non thì nó sẽ không mọc ha. Cho nên là mình phải chọn trái su. Trái su mình xào ăn á, mình chọn loại nào cũng được, non già gì cũng được, nhưng mà su mà để mình làm công thức mình làm giống để mình trồng á, mình chọn trái su cho nó thật là già. Nếu mình biết cách chọn thì càng tốt, mình chọn trái thật già ha. Còn mình không biết cách chọn thì mình nhờ người bán. Thì trái su á thì mình chọn cái trái mà nó càng xanh thì nó sẽ cũng tùy theo loại su nữa, với là tùy theo su của mỗi nước nha. Cái màu thì mình cũng khó nói được, tại vì trái su á, mỗi nước á, cái thời tiết nó khác nhau, mình trồng ra cái màu của trái su nó cũng khác nữa ha. Thì cho nên là nói chung lại là nếu mà mình biết chọn thì mình chọn cái trái su thật là già. Còn nếu như mà mình không biết thì mình nhờ cái người ta họ cũng rành ha. Thì mình nói chọn như mấy trái su già thiệt là già đó để làm công chuyện, nói vậy đó. Tùy theo mình mỗi người hay mình nói mình trồng gì cũng được á, thì mình chọn trái su thật là già. Sau khi mình chọn su về rồi thì mình sử dụng cái bịch ni lông như thế này. Bịch trong cũng được, bịch màu cũng được ha, nói chung là bịch ni lông. Mình bỏ trái su vào, tùy theo mình muốn trồng bao nhiêu cây su thì mình làm bao nhiêu trái nha. Thì đó, mình bỏ su vào trong bịch như thế này, mình cột lại, mình cột bịch lại như thế này, và mình lấy kéo mình nhấp một cái lỗ nhỏ đó, mình nhấp một cái lỗ mình cắt cái lỗ ở cái chỗ nào cũng được, nói chung là có một cái lỗ nhỏ để cho cái hơi ra vô chút xíu. Nếu không có hơi thì xin lỗi, nếu mà không có không khí ra vào á thì su rất là dễ bị úng ha.
thì không khí ra vào như vậy á thì cũng có oxy, thì cái mầm nó cũng dễ mọc lên nữa ha. Sau khi mình đã cho vào trong bịch như thế này rồi thì mình hãy đưa cái bịch trái su này vào nơi nào bóng tối, chẳng hạn như ngăn tủ nhà bếp ha. Ví dụ ngăn tủ nhà bếp mình bỏ vào bất cứ chỗ nào cũng được, trên ngăn dưới cũng được ha. Mình bỏ vào chỗ nào bóng tối. Thì cái thời gian nảy mầm của su cũng tùy thuộc vào cái loại trái su nào, hoặc là trái su đủ già hay không già, già nhiều hay già ít. Thì mình không nắm được cái ngày chính xác của cái trái su mà mình làm ha. Bởi vì có những trái mà nó thật là già thì chừng vàng 1 tuần sau là nó đã lên mầm rồi. Còn nhiều khi mình lựa trái su không có đủ già, nhiều khi nó sẽ lâu hơn chút xíu, thì mình kiên nhẫn ha. Thì mình để cái bịch trái su này vào trong bóng tối, hoặc là cách thứ hai nữa, mình có thể để vào trong tủ lạnh. Tủ lạnh là bởi sao? Khi mà mình không có sử dụng tủ lạnh, lúc mà mình không có mở cửa tủ lạnh ra thì đèn tủ lạnh sẽ không có sáng, thì coi như là trái su, cái bịch trái su vẫn nằm ở trong bóng tối. Nhưng mà được cái nữa là khi nằm ở trong tủ lạnh thì cái tủ lạnh nó có cái hơi nước, cái hơi nước nó sẽ làm cho giống như là độ ẩm nhiều, thì cái mầm su nó sẽ mau mọc nữa. Và cái nếu mà mình để trong bóng tối thì trong bóng tối cái ngăn tủ nó sẽ bị hầm, đúng không? Mình bỏ vào trong ngăn tủ bếp, hay nói chung là tủ nào cũng được, nhà bạn có tủ nào bạn để tủ đấy. Thì khi mình bỏ vào trong tủ như thế thì cái tủ nó sẽ bị nó có cái độ hầm, nó hầm như thế thì ở trong cái bịch ni lông này nó sẽ bị đổ mồ hôi thì cái độ nước á, độ ẩm của nước đó thì nó sẽ làm cho dễ mọc mầm nữa. Cho nên vì vậy tại sao mình bỏ vào trong bóng tối. Nếu mình để bên ngoài sáng hay bên ngoài thoáng mát quá thì nó không có đủ độ nó không có đủ độ ẩm á, cái hầm nó làm cho có ẩm nước á thì nó sẽ lâu mọc hơn đó. Cho nên vì sao mình bỏ vào bóng tối, vào trong ngăn tủ, là để cho nó có độ hầm, nó sẽ mau mọc mầm hơn. Sau khi bạn bỏ vào trong tủ như thế này rồi thì một thời gian thì trái su nó sẽ mình bỏ ngăn tủ cũng được, hoặc là mình bỏ vào trong tủ lạnh cũng được ha. Một thời gian thì trái su nó sẽ lên mầm như thế này đó, đây là cái mầm ha, và cũng đây là cái thấy rễ ha đó, lên cái mầm như thế này và lên rễ như thế này. Thì đây cũng là lúc mà mình có thể đưa trái su ra ngoài đất để trồng rồi ha. Nhưng mà ví dụ như cũng tùy theo nước, tùy theo thời tiết của mỗi nước nha. Ví dụ như chẳng hạn như nước nào thời tiết nóng thì ta có thể đưa ra ngoài đất liền. Nhưng mà nước nào mà thời tiết an lạnh quá, hoặc là mưa nhiều quá, mưa dầm quá thì ta không nên đưa ra ngoài đất trồng, mà ta đưa vào trong chậu. Ta trồng trước ở trong nhà đi, cho khi mà cây nó lên lớn rồi, nó chắc khỏe rồi, bắt đầu mình hãy đưa ra ngoài vườn. Bởi vì mình đưa ra ngoài vườn nếu mà thời tiết nó không ổn định, thứ nhất là nếu mà nó lạnh quá nó cũng sẽ chết, mà mưa dầm nhiều quá thì nó cũng sẽ chết ha. Mưa dầm nhiều quá là dễ bị úng, tại vì cây nó mới mọc lên nó sẽ non, rất là non, nó chưa đủ già, mà mình bị nước mưa dầm quá, nó ngập nước thì nó sẽ bị úng ha. Cho nên vì vậy thì khi mà nó đã lên mầm như thế này rồi thì chúng ta hãy nên đưa vào trong chậu như thế này. Chậu thì tùy theo lớn nhỏ, tùy theo mình trồng ở nhà mình á, mình thích nếu mình có không gian thì mình đưa vào chậu lớn, còn mình không có mình đưa vào chậu nhỏ cũng được, cho tới khi mà thời tiết ở ngoài ổn định rồi đó, cây nó lên hơi cứng cáp rồi bắt đầu mình hãy đưa ra ngoài ha. Đây là cây trái su nhé. Thì đó, ở trong nhà mình thì mình muốn chậu lớn, mà ví dụ như mình có chỗ trống thì mình để mỗi trái một chậu cũng được, hoặc nếu mà mình chậu lớn thì mình để mấy trái vô một chậu cũng được, nhưng mà đừng để quá chật, bởi vì quá chật thì nó cũng sẽ làm cho chậm phát triển ha.
Nếu mà mình có không gian thì mình nên để mỗi chậu một trái thì nó sẽ tốt hơn, bởi vì khi nó mọc rễ thì rễ nó chỉ nằm một mình, rễ của nó nằm trong cái chậu. Bởi vì nếu mình để mấy trái vào trong một cái, ví dụ chậu lớn đi, mình để mấy trái vào trong chậu thì rễ của mỗi cây nó mọc ra mà nó sẽ quấn vào nhau. Khi mà mình mang nó ra ngoài để mình đưa ra ngoài vườn đó, mình sẽ bứng nó ra, thì khi mình bứng nó ra thì mình phải làm cho nó đứt bớt rễ, bởi vì khi mình phải tách rời nó ra, và khi đó lúc nó mọc á thì rễ nó sẽ quấn vào nhau rồi, phải không? Thì mình phải bứng nó ra thì rễ nó sẽ bị đứt bớt. Cho nên nếu mình có điều kiện thì mình nên bỏ mỗi trái vào một chậu thôi ha, chậu nhỏ cũng được đó, để mình chuẩn bị cho khi mà thời tiết ổn định rồi mình đưa ra ngoài mình trồng. Đây là cây Chasu ha. Nhìn cái dáng hình giống như hình con rồng ha, cái dáng nhìn giống như con rồng không? Đẹp nha. Đó. Thì đây là cách em chia sẻ trồng tự ươm cây trái sùi tại nhà, để mình không có phải mua cây giống hoặc là hột giống nữa ha. Đây là cách mình tự xử luôn, là có cây giống ở nhà luôn ha, mà mình có thể làm, muốn trồng bất cứ lúc nào mình muốn, không cần phải chờ hạt giống hay là mua cây giống. Và hôm nay đây là cách em chia sẻ trồng trái su, tự làm cây giống trái su tại nhà. Thì mong mọi người bấm chia sẻ, bấm like giùm em nhé. Nếu mà ai chưa đăng ký kênh YouTube của em á thì bấm đăng ký giùm em luôn nhé. Cảm ơn rất nhiều. Để khi mà em có làm những cái movie nào mới đó thì mọi người cũng tiện theo dõi. Thì em cảm ơn rất nhiều đã xem video của em. Xin chào, xin hẹn gặp lại. Bye.